All right, let's do biology. Hello everyone, today I'm shooting with my new phone. It's the Samsung S23 Ultra. And let's hope that the quality is not so bad, okay? So, today we're gonna do biology. What's the question? 397. 397. And let's say we will finish this one and we'll go to physics, okay? But it's gonna be in a separate video. Ah, my captcha failed again. There you go. And then you said 397. Okay, 397 should be here. Okay. Which of the following is not a function of mitosis? Cái nào sau đây không phải chức năng của nguyên phân? A. The formation of new blood cells to replace old or damaged cells. Sự tạo thành những tế bào máu mới để mà thay thế những cái tế bào cũ hoặc là bị thiệt hại. What do you think? No, it's actually mitosis. Because mitosis will help the whole body to grow, you know, to make new cells as well. Cái giảm phân nó sinh nhau tử thôi, để nó sinh ra trứng với tinh trùng thôi. Meiosis only create eggs and sperms for reproduction, but this is growing, right? So it is A is a yes, it's a function of mitosis. Nó là một function của mitosis nha. Nguyên phân nó có sinh trưởng giúp cho tế bào sinh trưởng tạo tế bào máu mới. B. The production of genetically non-identical cells. Sự sản sinh ra những cái tế bào mà nó không giống về mặt di truyền. Is that a function of mitosis? That is meiosis, right? Đó là giảm phân mới đúng. So B is the right answer. C. The repair of wounds to the skin. Sửa mấy cái chỗ mà vết thương ở trên da. What is that? It's mitosis because it makes the cell grow again to replace that, you know. Nó giúp cho tế bào nó sinh trưởng trở lại để mà nó lấp đầy vào cái chỗ mà bị thương. Đó là mitosis. D. The development of embryos from zygotes. Sự phát triển của cái phôi thai từ cái hợp tử. Zygote to embryo. It just keep growing, right? Nó chỉ có growing, nó chỉ có tăng trưởng về khối lượng, kích thước và chức năng. Nó là mitosis. Very good, it's mitosis. E. The replenishment. To replenish. To replenish something means to restock something. Restock something, gom hàng lại, giống như kiểu mà trữ hàng lại. Restock or replenish là nó hết rồi thì nó hồi lại cho. The replenishment of epithelial cells of the small intestine. Epithelium, you know. So epithelium là cái lớp mà tiếp xúc trực tiếp với lại cái dung dịch hay máu hay gì đó. So epithelium is the layer in direct contact with blood or with any fluids. So the replenishment of epithelial cells of the small intestine. Sự tái tạo lại những cái tế bào biểu bì của cái ruột non. What is that? Of course, mitosis. So the answer is B. It's not a function of mitosis. 398. Question 398.
insulin protein. So remember, insulin itself is a protein molecule, okay? Chính bản thân cái insulin nó chính là một cái phân tử có cấu hình protein. Insulin protein is produced in the pancreas and secreted into the blood. Which of the following rows correctly indicates the route? The route means the way, the pathway, the route, the way of insulin after its production to exiting the cell from left to right. Cái protein tên là insulin á, được sản xuất trong tuyến tụy và được tiết ra vào trong đường máu. Thì cái hàng nào sau đây nó chỉ định ra đúng cái con đường của insulin sau khi nó sản xuất ra cho tới cái lúc mà nó thoát ra khỏi tế bào, từ trái đến phải, from left to right. So so insulin is a protein, right? So it must be made from the rough ER because there are protein because there are ribosomes there, right? Nó phải được sản sinh từ cái rough ER đầu tiên, tại vì trong đó nó có ribosome để sản sinh protein. So number 3, route 3 is actually wrong. Loại được một cái route đó. And then next, where does it go? Nó tạo ra rồi thì nó phải được chuyển đến đâu? Right? So let's say it exits the cell, right? At the end, nó thoát khỏi tế bào lúc cuối. So the last place has to be the plasma membrane, right? Cái nơi cuối cùng phải là cái plasma membrane, tại vì nó đi ra khỏi tế bào thì nó đi ra cái màng tế bào thôi. So basically 2 and 4 are wrong. Chỉ còn 1 với 5 thôi. So we have route 1 and route 5 only. Now let's look at this one. After rough ER, does the insulin go to lysosome? Nó có đi vào cái gọi là tiêu thể không? Để mà tiêu hủy không? It doesn't go into lysosome to break down. So route 1 is wrong, okay? So we have only route 5. Answer C. Okay, now let's try to answer why it's route 5. Okay, so after it's being made from a rough ER or ribosomes, the vesicles will carry the proteins to the Golgi. Okay, where's the vesicle? The vesicle actually comes from the Golgi itself. Nó giống như cái Golgi nó nhéo ra phát, thì nó thành mấy cái vesicle đó. Nó tới cái chỗ kia nó lấy xong nó đem trả trở lại Golgi, xong rồi Golgi mới nhéo ra thêm phát nữa, đưa mấy cái vesicle mới ra chỗ khác. So basically the Golgi apparatus itself can pinches off, or a part of the Golgi can pinch off to become vesicle. And then the vesicle brings the insulin back to the Golgi apparatus, right? From the Golgi apparatus, another vesicle will bring that insulin to the plasma membrane to get out. Từ cái Golgi nó lại tạo ra cái vesicle mới để đưa cái insulin đó đi ra ngoài màng tế bào, plasma membrane. So, is it C? Can you check? It's C. Very good. Question 399. Giống giảm giá nhưng mà ghi 399 thay vì 400. It's like the scale, but it's 400. They say 399. Anyway, please read it while I'll get the something to drink. It's not as cold as I thought. Không quá lạnh. But enough to make me cough. Question 399. After invasion of a host, human immunodeficiency virus or HIV embeds its genetic material into the host genome.
What number of thymine nucleotides would be present in the double-stranded DNA generated after reverse transcription of the RNA sequence listed below? Sau khi mà nó thâm nhập vào một cái con vật chủ virus HIV á, virus suy giảm miễn dịch mắc phải ở người HIV mới embed, giống như là nó đậu lại, nó nằm đó luôn, nó đưa cái vật chất di truyền của nó vào cái con vật chủ, vào cái bộ gen con vật chủ. Hỏi số lượng nucleotide tên là thymine chữ T á, nào sẽ hiện diện trong cái đoạn DNA hai mạch mà được tạo ra sau mã ngược của cái đoạn RNA được nêu ra bên dưới. So basically, remember, HIV it's a retrovirus, okay? Nó là con virus ngược nha, it's a retrovirus, okay? Tức là sao? Khi nó vô tế bào nó từ cái gì? So basically, when in a cell, its RNA will make complementary DNA strands through reverse transcription. Nó gọi là sao mã ngược á. Và cái enzyme cần thiết là gì, đoán xem. Nó cũng là enzyme dùng cho transcription là gì? What's the enzyme for transcription? Something polymerase, right? Cái gì đó polymerase, right? RNA polymerase. But you don't need to know it now, okay? Anyway, so this one is the sequence. A, U, G, G, C, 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 U, U, C, A, G, G, C, ACU, 3 prime. Okay, so this is the RNA sequence. So reverse transcription is gonna produce this one, right? This one become TAC. Good. Yes. And this is 5 prime. They ask you how many thymine nucleotides would be present in this one, in this double-stranded DNA. Nhưng mà nó phải là double-stranded nha, nó phải là hai mạch, cái này chỉ mới một mạch thôi. This is only one strand, right? So, this DNA will form another strand. Nó sẽ tạo một cái strand khác nữa để tạo thành cái hai mạch, tại vì nó mới một mạch này. So, you will have another one. It is called ATG, GCC, CCT, TCA, C, and okay. So you have to count both strands, okay? Mình phải tính cả hai mạch, tại vì nó ghi là hiện diện trong cái đoạn DNA hai mạch double stranded lần này. It's double stranded, so you have to count both here, okay? So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So the answer is A. Very good. Let's try it. Let's check it out. It's A. Very good. Question 400. Nhớ là phải hai mạch nha, đọc đề kỹ. It's double stranded. Be careful. Which of the following statements is true of the structure of the cardiovascular vessel? Những câu này sau đây là đúng về cấu trúc của cái mạch mà gọi là trong hệ tim mạch. Cardiovascular vessel means like arteries, veins, and capillaries, right?
ba cái mạch đó. One, valves are typically found in arteries. Những cái van thì điển hình được tìm thấy trong những động mạch. Only in veins, right? So number one is wrong. Number two, elastic fibers. Elastic fibers. Nó gọi là sợi đàn hồi. Những sợi đàn hồi. Elastic fibers are found in both arteries and veins. Những sợi đàn hồi được tìm thấy ở cả động mạch và tĩnh mạch. So think about it. It provides elasticity. So the vessel can be bigger or smaller. Nó cung cấp cái tính đàn hồi để cho cái mạch nó co lại hoặc giãn ra. So is it found in both of them? Maybe, yes, could be. Number three, sphincter. Sphincter, you know what sphincter is? A sphincter là cái nó gọi là cái cơ thắt. Cái cơ mà nó thắt lại nhau á. So sphincter, for example, it's a muscle that causes the holes to close. Nó làm cho mấy cái lỗ trong cơ thể nó đóng lại. Sphincter. Like for example, lỗ hậu môn như thế. Like for example, anus. We have in the anus, we have internal and external sphincter. Giống như trong chỗ hậu môn nó có hai cái sphincter, có hai cái giống cái cơ thắt lại, nó bóp lại cho nó đóng lại. So the external one you can control it, okay? But the internal one you cannot. Cái external one mình có thể điều khiển được nó, nhưng mà cái bên trong, cái cơ bên trong này nè, cái cơ thắt bên trong mình không điều khiển được. Okay. Now, so sphincter muscles are found in the walls of veins. Những cái cơ thắt được tìm thấy trong những cái tường của những cái tĩnh mạch. Nó thắt lại không? Does it close off the vessel? No, it doesn't. Vessels is already having a very low pressure, right? They don't need to have sphincter. Cái áp lực bên trong cái vein nó thấp rồi, nó không có cần phải cơ phải thắt lại, đóng lại nữa. Đóng lại nó không đi được luôn á. If it close off with sphincter, the blood cannot flow even. So number 3 is wrong. So what's the answer? Check, please. Is it A? Very good. It's A. 4, 0, 1. Oh, it's the end, huh? Good. It's the end. So 400 is the end already. I see. Let's go. Maybe it's time to go to physics now. But I need to turn off the video now and start a new one. Moment, please.